Xin chào các bạn. Hôm nay Cân điện tử Hoàng Khôi xin giới thiệu các bạn dịch vụ sửa chữa hiệu chỉnh cái cân điện tử CAT EC2, cân điện tử chuyên dùng để đếm. Đây là cân 3 kg. Đây là cân 6 kg. Chúng tôi nhận sửa chữa cái cân điện tử CAT EC2 sai số ký, hư nguồn, không lên nguồn, hoặc hiệu chỉnh của nhà nước, hiệu chỉnh kiểm định nhà nước. Liên hệ với cân điện tử Hoàng Khôi qua hotline 0984 46 2392 hoặc truy cập vào trang web cân điện tử hoàng khôi.com. Các bạn cũng có thể gửi email trực tiếp chúng tôi qua email cân điện tử hoàng khôi@gmail.com để được tư vấn hướng dẫn về cái dịch vụ sửa chữa hoặc hiệu chỉnh lại cái cân điện tử CAT EC2 500g, 1 kg. Cảm ơn các bạn đã quan tâm tới cái dịch vụ của cân điện tử Hoàng Khôi. Xin chào.